Chào mừng tất cả các bạn đồng nghiệp và các em học sinh trở lại với kênh dạy toán và học toán bằng tiếng Anh. Trong 4 cái video đầu tiên thì tôi đã làm cái lecture về toán lớp 6, lớp 7, lớp 8, lớp 9. Thì trong cái video này tôi sẽ làm cái lecture về cái chapter đầu tiên của toán lớp 10. Và cái chapter đầu tiên này thì nói về cái khái niệm về mệnh đề và cái khái niệm về tập hợp. Đây là hai cái khái niệm mà rất là quan trọng và rất là cơ bản, nó là nền tảng của toán học cấp cao. Nếu mà các bạn học sinh nào muốn lấy toán như là một cái ngành học của mình để học lên thạc sĩ, tiến sĩ thì các bạn không thể nào bỏ sót cái phần lý thuyết tập hợp và mệnh đề. Tại vì các toán cấp cao thì các bạn cần phải chứng minh, mà chứng minh thì các bạn cần phải hiểu mệnh đề có nghĩa là gì. Okay, so we're going to talk about a statement, and we talk about a conditional statement, and I think this is a very important concept. And we also talk about set theory. This is also another important concept in advanced mathematics. And without this concept, then you cannot go to another higher level in mathematics, especially for those who want to major in math. I want to get a master degree in math or PhD degree in math, then you must understand this concept. Okay, and on this lecture I'm going to talk about the first chapter of 10th grade mathematics, and I'm going to use two books. The first book I'm going to use is là cuốn sách lớp 10 toán lớp của Bộ Giáo dục. Okay, the second textbook I'm going to use as a reference one is called Mathematical Reasoning, Writing and Proof. So in this book we talk about mệnh đề toán học, và we also talk about những cái lý thuyết cơ bản nhất của tập hợp. Okay, tập hợp con là gì, tập hợp rỗng là gì. Okay, so I'm gonna go through that really quick in the next couple minutes, and the lecture will be about only around 45 minutes, so it won't take long, so hopefully you guys understand it. Okay, so let's get started. Okay, so trong cái phần 1 của cái lecture hôm nay thì tôi sẽ nói qua về cái khái niệm mệnh đề là gì. Sau đó trong cái phần 2 thì sẽ nói qua về cái khái niệm về tập hợp. Okay, so mệnh đề tiếng Anh có nghĩa là statement. Okay, and let's talk about the definition of statement. So statement is a sentence, là một cái câu, cái mà vừa đúng hoặc sai, nhưng mà không phải vừa đúng và vừa sai. So sometimes a statement can be called as a proposition. Okay, so it is either true or false, it cannot be both. So it cannot be ambiguous. So everything must be obvious, everything must be clear in order to be called a statement. For example, 3, 4, 3 cộng 4 bằng 7. It's very obvious, nó rất là rõ ràng, đúng không? Vậy là cái này là true, vậy cái này là được gọi là mệnh đề. However, if we have 2x plus 5y equals 7, then this is not a statement, because this is very ambiguous. Tại vì chúng ta không define được cái giá trị x và y để cho 2x cộng 5y bằng 7. X có thể là integer, có thể là irrational, có nghĩa là rational, có thể là fraction. So it's not really clear. However, if we say that they are integer x and y such that 2x plus 5y equals 7, then cái này là một mệnh đề. So I said over here this is statement. Okay, why? Tại sao cái câu này là mệnh đề mà cái câu này không phải mệnh đề? Tại cái câu này á, cái statement này á, cái câu này á, nó define được x và y là một cái số integer, là một cái số nguyên nào đó. Thành nó làm cho cái vế này rõ ràng hơn. Okay, trong khi cái này nó không có được rõ. Trong cái cuốn sách bộ nhà xuất bản giáo dục á, thì họ nói là 2x plus 5y cũng là một mệnh đề. Cái này gọi là, họ nói là cái này là một mệnh đề miếng số, nhưng mà ở cuốn sách nước ngoài thì cái này không phải là một mệnh đề nha các bạn.
Chẳng hạn trong cái cuốn sách giáo khoa của các bạn đang sử dụng cũng vậy, có cái câu gọi là n chia hết cho 3, và họ nói cái này là một mệnh đề. But this is not a statement. Đây không phải là một mệnh đề nha các bạn, tại vì n we không có define được cái giá trị n là bao nhiêu, thành ra cái này không thể nào được gọi là một mệnh đề, tại vì n có thể là một irrational number, có thể là một số hữu tỷ chẳng hạn, thì không thể được, define được cái này là một mệnh đề. Ok, so n chia hết cho 3 có nghĩa là n is divisible by 3. N divisible by 3. So n divisible by 3 it is not a statement. Okay. However, if we say that n is integer such that n is divisible by 3, then this is a statement because we can define the n value, because n is an integer. N is some integer we don't know, but for example là n is like 6, 3, then this is the mệnh đề. Đó, đây là mệnh đề. Còn nếu mà chúng ta chỉ đề là n divisible by 3 không á, thì cái này không. Then how we gonna negate a statement? Làm sao chúng ta có thể phủ định được cái mệnh đề? Chẳng hạn cho một mệnh đề p chẳng hạn. Mệnh đề p given the statement p. The negation of statement p is notated as a p bar. Nếu chúng ta muốn phủ định một mệnh đề á, thì chúng ta đặt tên mệnh đề đó p và viết một cái dấu ngang, dấu ngang trên đầu nó. So đây là cái ký hiệu của phủ định của một mệnh đề. Ok, called p bar. For example, 3 là số nguyên tố, vậy phủ định của nó negate. Phủ định của nó là 3 không phải là số nguyên tố. So 3 is a prime number. Số nguyên tố là prime number. And the negation of this statement is 3 is not a prime number. Okay, it's not a prime number because we use the negation. Okay. Then one of the very important statement, một trong cái mệnh đề rất là quan trọng mà chúng ta dùng thường xuyên trong các bài toán chứng minh, nó gọi là mệnh đề kéo theo. Ok, conditional statement, mệnh đề kéo theo dịch là conditional statement. And conditional statement is a statement that can be written in the form if p then q. Mệnh đề kéo theo là một mệnh đề cái mà viết trong cái dạng nếu thì. Chẳng hạn học tiếng Anh bằng có cái thời gọi là phải thời mà cái cấu trúc câu gọi là nếu thế này thì thế kia. Okay. So where p and q are sentence, and cái p á, cái câu thứ nhất á thì gọi là giả thiết. P is called hypothesis. Hypothesis là giả thiết. Okay. Và cái câu thứ hai đó nó gọi là conclusion. Conclusion có nghĩa là kết luận. And we use this notation. We use double arrow. Okay. Cái này gọi là P imply Q, có nghĩa là P suy ra Q. Okay. And give you example. For example là if you have tam giác ABC có hai góc bằng nhau bằng 60 độ. Triangle ABC has two angles of 60 degree. Angles là góc nha bạn. Triangle là tam giác. Okay. Thế thì tam giác ABC là một tam giác gần tam giác đều. Equilateral triangle. Equilateral triangle có nghĩa là tam giác đều. Okay. Then we can say P imply Q. Okay. All right. So if a triangle has two angles equal to 60, then we can say that the triangle is isosceles triangle, right? Nếu mà nó có hai góc bằng nhau thì thứ nhất nó là tam giác cân trước. Isosceles triangle có nghĩa là tam giác cân. Ok. Nhưng mà nó có một góc 60 độ mà chúng ta đã học ở trong mình học là nếu mà tam giác cân có một góc 60 độ là tam giác đều, đúng không? So this is isosceles. Then first of all we show this isosceles and we say that it's because it's 60 degree. One of them is 60 degree. Then we can conclude. So this is a hypothesis, right? P is hypothesis. This is a conclusion. This is a conclusion. This is a hypothesis. Đây là giả thiết đây. Okay, hypothesis. Okay. So let's talk about next about
if we given a statement, then what does it mean by reverse of a statement? Okay. Given a conditional statement, P imply Q. Okay, so this is a conditional statement. Okay. So if we write, nếu mà chúng ta viết Q imply P, then this is called mệnh đề đảo, converse of conditional statement. Okay. Hay được gọi là mệnh đề đảo. Okay. And if we have P, if we have a conditional statement P imply Q, and we have converse of conditional statement Q imply P at the same time, so P imply Q and Q imply P. Okay, Q imply P. So we have P equal Q. So cái này gọi là mệnh đề tương đương. Okay, mệnh đề tương đương. Tiếng Anh nó gọi là biconditional statement. Biconditional statement. Okay. It's very hard to see, right? I run out of paper, so không có còn giấy nữa, nên là tạm thời sử dụng cái giấy này. Có thể là mình sẽ đổi cái bút để có thể viết rõ hơn. And I also want you to get used to some notation. I think that is very necessary, because you will see this notation in a lot in mathematical textbook, or you might want to use it in the future for any proof problem. Okay, những cái ký hiệu này là những cái ký hiệu rất là cơ bản, nên ra chúng ta cần phải học để chúng ta có thể biết được khi mà chúng ta đọc sách toán, chúng ta hiểu được cái nó ý nghĩa là như thế nào. Okay, so part 4, phần 4 chúng ta có notation. Notation là ký hiệu. Chắc có thể phải đổi tờ giấy để không có thấy được. Okay, so alright. There are two different notations you confront very often in a mathematical textbook, and when you read the mathematical textbook, you see that two of them. Most of the time, you see two of them. So notation. So I want you to get used to this, okay, so that when you read the math book, you understand what does it mean. The first one, it looks like a letter V with the bar. So this is, we say, with all x value belong to all real number. Okay, with all x value belonging to real number. And the second one is a reverse of the E letter. Okay, this is mean that exists an n number belong to G, to integer. Okay, so this is mean the exists of, this is mean with all value of x. Okay, ví dụ như là chẳng hạn như trong cái cuốn sách là Nam nói
mọi số thật đều có bình phương bằng 1. Okay. Then mình negate that this is not right. It's not right. And có tồn tại một số mà bình phương bằng 1. Okay. So on the first statement, we can use this notation here to translate this. Okay. So with all the x value of real number such that x squared different from 1. With all the x values, so the x was different from 1. And the negate of that will be there's exists an x of real number such that x squared equal 1. And that is true, right? Because you see that 1 squared equal 1. Okay. So what Nam say is wrong, because there exists one number. 1 is real number, such that 1 squared equal 1. Okay. So on the second part of the lecture, I'm going to talk about the set theory. Part 2. Set theory. On the previous video, when I give you a lecture on the secret mathematics, I already introduced you a little bit about what does it mean by set, the element of the set. We also talk about some very basic set, like a set of finite of elements. Okay, so in this lecture I talking about some very special set, example like we have an empty set. Okay, tập hợp rỗng là tập hợp không có một cái phân tử nào. Okay, so empty set có nghĩa là tập hợp rỗng nha. Tập hợp rỗng. And we notate it as this symbol. We use this symbol to represent empty set. Okay, it means no elements in the set. Okay. And in the last video, we also talked about the subset, but I believe that I also give you example of the subset. Okay, so in this lecture, let me go through more in detail what does it mean by subset, and we see the difference between the subset and the proper subset, tập hợp con, and proper subset. Okay, tập hợp con. So a set A is subset of a set B if each element of A is an element of B, and we noted that A is subset of B. So this the bar right here is it means that A could be equal to B. I mean, element of A, the number of element of A could be the same as the number of element of B, but whatever in the element of A will be the element of B also. Okay. So this is mean with all element X belong to A
imply X belong to B. Okay. For example, if I give you a set A, tập hợp A bao gồm các phần tử 1, 2, 3 chẳng hạn. Okay. Và tập hợp B bao gồm các phần tử 1, 2, 3, 4 chẳng hạn. Okay. Vậy ta có thể kết luận được là A is a subset of B. Okay. Or if, hoặc là nếu A á, là bao gồm phần tử 1, 2, 3, 4, vậy ta vẫn có thể kết luận là A là subset of B. Okay. So if you see the set A has element 1, 2, 3. Oh, I'm sorry. You see, set A has element 1, 2, 3, 4, and set B over here has element 1, 2, 3, 4. You see, they have the same element and they have the same number of elements. So A is still considered as a subset of B, or B is still considered as a subset of A. Okay. And from the set A over here, we can have many other subset of A. For example, the set contain one element is also the subset of A. Or contain element number 2 is also the subset of A. Okay. So what is the difference between proper subset and subset? Okay. Proper subset. And we notated that A is a proper subset of B. A is different from B. Okay. So in this example, you see here, A basically is a proper subset of B, right? Because A is different from B. A is different from B. So A is also the proper subset of B. Because set B has an element that is not in set A. Okay, so from the definition we can say that basically the proper subset is a subset. Okay, but every time we talk about proper subset, we mean that the number of element of A is always less than, or element or the set B always contain the element that is not in set A. Okay. Okay. Remark. If A is a subset of B and B is a subset of C, then we can conclude that A is a subset of C. This is a transitivity property. Okay. So, and another property is every set has a subset of itself. So if A is a set, then A is also a subset of A. Third property. If A is a subset, if A is a subset of B and B is a subset of A, then A equal B. Nếu A là tập hợp con của B và B cũng là tập hợp con của A, vậy hai cái set là giống nhau, là bằng nhau. Okay. So and every set has empty set as a subset. Mọi cái tập hợp đều có tập hợp rỗng. Tập hợp rỗng của mọi tập hợp rỗng là tập hợp con của tất cả mọi tập hợp. Okay. So given a set, I can say that empty set is a subset of that set. Okay.
Example. Given a set A, x belong to natural number, x less than 20, and x is divisible by 3. So what we have? So we will have the A equal to, A has element of 3, 6, 9, 12, and 13, and 15, right? Because all the element here is less than 20, and all the element here is also divisible by 3. Okay. And we can have a bunch of subset of A. Subset of A. Include a set that has one element containing one element, or a set contain two elements, or the set contain element, and so on, contain 3 element, 4 element, and 5 element. Okay, and of course empty set is also a subset of A. So I think that's all for the lecture today. In the next video about 10th grade mathematics, I'm going to talk about a union of the set, intersection of the set. However, in the next video, I'm going to talk about 11th grade mathematics. Okay. Ok, so nếu các bạn hoặc các bạn đồng nghiệp hoặc các em học sinh thích cái video này thì tụi con hãy subscribe video và chờ đợi những cái video tiếp theo trong khoảng vài bữa tới. Ok, so thank you so much and I'll see you soon. Bye bye.